Future Warfare Mercenaries là một tựa game chiến thuật nhập vai mô phỏng, cho phép người chơi chỉ huy lực lượng lính đặc nhiệm thực hiện nhiệm vụ, tiêu diệt kẻ thù. Trò chơi lấy bối cảnh chiến tranh thế giới tương lai vô cùng gay cấn, do Cape Town Game phát hành. Vào game, người chơi sẽ đóng vai trò là một người chỉ huy quân sự, có nhiệm vụ dẫn dắt lực lượng lính đặc nhiệm thực hiện các nhiệm vụ nguy hiểm, với mục đích chính là tiêu diệt kẻ địch. Future Warfare Mercenaries sử dụng đồ họa 3D vô cùng chân thật, chuyển động nhân vật mượt mà, cùng với bối cảnh được xây dựng đẹp mắt với cấu trúc địa hình siêu thực. Kết hợp với nhạc nền mang những giai điệu sôi động, độc đáo mang đến những trải nghiệm vô cùng kịch tính. Lối chơi của game sử dụng phong cách chiến đấu turn-based quen thuộc. Địa hình chiến trường được thiết kế theo kiểu bàn cờ với nhiều ô, ở mỗi lượt chơi, người chơi sẽ lựa chọn vị trí thuận lợi nhất và di chuyển nhân vật của mình, để giành phần thắng trước đối thủ. Lưu ý rằng ở trong chiến trường sẽ có rất nhiều vị trí có thể ẩn nấp. Hãy di chuyển nhân vật của bạn đến những vị trí này, để né tránh những đường đạn của đối thủ. Một điểm nữa là ở mỗi lượt chơi, người chơi cần phải di chuyển nhân vật đến vị trí mà kẻ địch ở trong tầm bắn. Lúc này thì bạn có thể ra lệnh cho nhân vật của mình tấn công kẻ địch. Trong trường hợp có hai kẻ địch cùng xuất hiện trong tầm bắn của nhân vật, người chơi có thể lựa chọn tấn công một trong hai. Hãy lựa chọn tấn công kẻ địch có tỷ lệ gây nguy hiểm cao cho bạn trước. Trong trường hợp ở turn của bạn mà không có kẻ địch trong tầm bắn, thì hãy nhanh chóng di chuyển đến vị trí thuận lợi hơn để đón đầu. Future Warfare Mercenaries có hệ thống nhân vật khá đa dạng. Mỗi nhân vật sẽ sở hữu những kỹ năng đặc biệt để sử dụng trong chiến trường. Tùy từng tình huống, diễn biến xảy ra trong trận, mà người chơi sẽ sử dụng kỹ năng để có thể giải nguy hoặc lật ngược thế trận. Mỗi màn chơi sẽ yêu cầu người chơi thực hiện các nhiệm vụ được đề ra. Hoàn thành những nhiệm vụ, người chơi sẽ nhận được EXP để tăng cấp cho các nhân vật. Ngoài ra, người chơi còn nhận được tiền, vật phẩm và một số nguyên liệu hữu dụng để tăng cường sức mạnh cho nhân vật. Ngoài nhiệm vụ, các màn chơi chiến lược turn-based, thì người chơi còn được trải nghiệm xây dựng căn cứ giống như SLG. Sử dụng tài nguyên để xây dựng nhiều loại công trình kiến trúc, giúp mang về nhiều vật phẩm, nguyên liệu và sức mạnh quân sự. Future Warfare Mercenaries là một tựa game chiến lược với lối chơi đơn giản kết hợp nhiều kiểu chơi, đồ họa đẹp mắt, đòi hỏi ở người chơi tư duy chiến thuật cao, khả năng quan sát và bộ não tính toán nhạy bén. Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thử thách để người chơi trải nghiệm, chinh phục.
Ừ.